Có người hỏi Ngài thẳng, giữa đường, giữa ban ngày: thưa Thầy, Thầy không ở chùa, không có bàn thờ, không có tượng Phật. Vậy Thầy thờ Phật ở đâu? Câu hỏi nghe có vẻ đơn giản, nhưng đằng sau nó là điều mà hàng triệu người Việt đang thực hành mỗi ngày: thắp nhang, lạy Phật, cúng dường, xin lộc và tin rằng đó là đạo. Ngài nhìn người đó, rồi Ngài không trả lời. Ngài hỏi ngược lại. Một câu hỏi, chỉ một câu, và người hỏi đứng im giữa đường. Miệng mở ra, rồi khép lại. Không biết phải trả lời thế nào, vì lần đầu tiên họ nhận ra mình chưa bao giờ thật sự nghĩ về câu hỏi đó. Chúng ta sẽ đến câu hỏi đó. Nhưng trước tiên, bạn có bao giờ tự hỏi mình đang thờ Phật hay đang thờ cái cảm giác yên tâm rằng mình đã thờ Phật? Hai thứ đó nghe giống nhau, nhưng khác nhau hoàn toàn. Sư Minh Tuệ không có chùa, không phải vì Ngài không được phép, không phải vì Ngài không đủ điều kiện, mà vì Ngài đang thực hành một trong 13 pháp đầu đà của Phật giáo Nguyên Thủy, hạnh không có chỗ ở cố định. Trong truyền thống Theravada, hạnh này có nghĩa là không trụ lại một nơi quá 3 đêm, không xây dựng chỗ ở, không tạo ra sự gắn bó với bất kỳ mảnh đất nào. Ngủ dưới gốc cây, dưới mái hiên, ngoài trời, bất cứ đâu Ngài dừng chân. Không phải khổ hạnh cho có, mà là thực hành cụ thể để cắt đứt một trong những sợi dây ràng buộc sâu nhất của con người, sự gắn bó với nơi chốn, với không gian, với cái gọi là nhà của tôi. Và trong khi Ngài đang sống như vậy, bên ngoài, ở hàng ngàn ngôi chùa khắp Việt Nam, người ta đang xếp hàng. Bạn biết cảnh đó không? Những buổi sáng mùng 1, mùng 2 Tết, những ngày rằm tháng 7, người ta dậy sớm, mặc áo mới, mang theo hoa quả, nhang đèn, chen nhau vào chùa, chen nhau lạy, chen nhau xin lộc đầu năm, và rồi ra về. Lên xe, bóp còi, chửi người đi trước, không phải để phán xét, mà để nhìn thấy một điều: có khoảng cách rất lớn giữa những gì chúng ta làm trong chùa và những gì chúng ta làm ngay sau khi bước ra khỏi cổng chùa. Ngài từng nói, đại ý, rằng tu không phải là việc làm trong chùa. Tu là cách bạn đang sống lúc này. Từng bước chân, từng lời nói, từng lần bạn nổi giận và chọn không nói ra, từng lần bạn có thể lấy thứ không phải của mình và chọn không lấy. Đó là tu. Không cần chùa, không cần tượng, không cần nhang khói, chỉ cần từng khoảnh khắc bạn đang sống như thế nào. Nếu câu chuyện này đang chạm đến điều gì đó trong bạn, về cách mình đang thực hành đạo, về khoảng cách giữa điều mình tin và điều mình sống, đăng ký kênh Mình Chia Sẻ Mỗi Tuần và để lại bình luận ngay bây giờ. Với bạn, thờ Phật có nghĩa là gì? Trong Phật giáo Nguyên Thủy, có một công thức tu tập mà Ngài đang thực hành mỗi ngày: giới, định, tuệ. Không phải 3 từ to tát, mà là 3 lớp thực hành rất cụ thể. Giới là cách bạn hành động, không lấy thứ không phải của mình, không nói dối, không làm hại, không phải vì sợ bị phạt, mà vì bạn hiểu rằng mỗi hành động đều để lại dấu vết trong tâm trí bạn, trong cuộc sống của người xung quanh. Định là khả năng giữ tâm trí yên, không bị cuốn đi bởi mọi suy nghĩ, mọi cảm xúc, mọi tiếng ồn bên ngoài. Ngài tập định bằng cách đi từng bước, từng hơi thở, từng khoảnh khắc chú ý vào bước chân trên mặt đường. Tuệ là sự thấy rõ bản chất của mọi thứ, vô thường, không có gì ở lại mãi, không có gì đáng để bám víu đến mức đánh mất chính mình. 3 lớp đó, Ngài thực hành mỗi ngày. Không phải trong chùa, mà trên con đường, dưới nắng, giữa tiếng ồn, giữa đám đông. Nhưng đây là điều ít ai nói thẳng ra. Chúng ta đang dùng đạo như một loại bảo hiểm. Bạn có nhận ra không? Chúng ta thắp nhang để cầu bình an, cúng dường để cầu tài lộc, đi chùa để cầu con cái học giỏi, làm ăn phát đạt, gia đình mạnh khỏe. Và khi cầu xong, chúng ta về nhà,
tiếp tục sống y như cũ. Đạo trở thành thứ bên ngoài. Một hợp đồng giữa mình và thần linh. Tôi làm lễ, bạn bảo hộ tôi. Không phải xấu, không phải sai hoàn toàn. Con người ai cũng cần điểm tựa. Nhưng Ngài đang sống chứng minh điều khác, rằng đạo không phải hợp đồng. Đạo là cách bạn thở, cách bạn ăn, cách bạn đối xử với người lạ trên đường, cách bạn xử lý cơn giận lúc 2 giờ sáng khi không ai nhìn thấy. Ngài không có tượng Phật, nhưng mỗi bước chân Ngài đặt xuống, đúng, nhẹ, có chủ ý, đó là lễ lạy Ngài đang thực hành. Không cần ai nhìn, không cần ai ghi nhận. Và bây giờ, câu Ngài hỏi ngược lại người đó. Người hỏi, vậy thầy thờ Phật ở đâu? Ngài hỏi lại, đại ý, vậy còn thí chủ thờ Phật ở đâu? Người hỏi dừng lại. Dạ con thờ ở nhà, có bàn thờ Phật. Ngài gật đầu. Rồi hỏi tiếp, đại ý, vì vậy khi thí chủ rời khỏi bàn thờ, Phật có đi theo thí chủ không? Người đó đứng im. Không phải câu hỏi để làm khó, không phải để chứng minh Ngài đúng hơn. Chỉ là một câu hỏi, nhẹ như gió, nhưng nó chạm vào đúng chỗ mà nhiều người trong chúng ta chưa bao giờ thật sự nhìn vào. Phật không ở trong tượng, Phật không ở trong chùa, Phật không ở trên bàn thờ. Nếu có, thì Phật ở trong khoảng cách giữa cơn giận và hành động. Trong khoảnh khắc bạn muốn nói một câu tổn thương ai đó và bạn chọn im lặng. Trong lúc bạn có thể gian lận mà không ai biết và bạn chọn không làm. Đó là chỗ đạo sống, không phải trên bàn thờ. Và câu hỏi Ngài hỏi người đó, thật ra là câu hỏi Ngài đang hỏi tất cả chúng ta. Khi bạn rời khỏi chùa, rời khỏi bàn thờ, rời khỏi khoảnh khắc lễ lạy, điều bạn vừa thực hành có đi theo bạn không? Hay bạn để nó lại ở đó, để cuộc sống bên ngoài được tiếp tục như cũ? Vậy bạn mang gì về từ câu chuyện hôm nay? Thứ nhất, lần tới bạn đến chùa, hoặc ngồi trước bàn thờ, hãy thử tự hỏi một câu trước khi thắp nhang. Mình đang đến đây để xin, hay để nhắc nhở bản thân mình muốn sống như thế nào? Không phải để bỏ nghi lễ, mà để nghi lễ có nghĩa hơn. Thứ hai, đạo không cần không gian riêng. Nó sống trong từng lần bạn chọn trung thực khi nói dối dễ hơn. Trong từng lần bạn chọn kiên nhẫn khi nổi giận dễ hơn. Trong từng lần bạn chọn buông khi bám víu dễ hơn. Những khoảnh khắc đó, nhỏ, không ai nhìn thấy, đó mới là chùa thật của bạn. Thứ ba, Ngài không phán xét người đi chùa. Ngài không nói nghi lễ là sai. Ngài chỉ đang sống một câu hỏi, nếu bỏ hết nghi lễ bên ngoài đi, còn lại gì? Bạn thử tự hỏi câu đó một lần, câu trả lời sẽ nói cho bạn biết bạn đang ở đâu trên con đường mình đang đi. Câu hỏi để lại cho bạn hôm nay, khoảnh khắc nào trong cuộc sống hàng ngày của bạn cảm thấy gần với đạo nhất, không phải trong chùa, mà trong đời thường? Để lại bên dưới, mình đọc hết bình luận. Và nếu video này chạm đến bạn điều gì, dù nhỏ, chia sẻ cho một người bạn nghĩ họ đang tìm kiếm điều này. Đôi khi người ta không cần được thuyết phục tin vào đạo. Người ta chỉ cần được nhắc rằng đạo đang ở ngay trong cuộc sống họ đang sống, không cần đi đâu tìm.